Du lịch Hà Nội không chỉ nổi tiếng với những phố phường cổ kính, các món ăn đặc trưng làm nức lòng thực khách gần xa, mà còn có rất nhiều di tích lịch sử nổi tiếng thú vị. Trong đó có Bốt Hàng Đậu, công trình kiến trúc nổi bật và có giá trị lịch sử đặc biệt đối với thành phố nghìn năm văn hiến. Hôm nay các bạn hãy cùng mình đi tham quan tháp nước Hàng Đậu ở phố Hàng Đậu, phường Ba Đình, Hà Nội nha. Tháp nước Hàng Đậu hay còn gọi là Bốt Hàng Đậu, đài đầu, nhà máy nước tròn, tọa lạc tại ngã 6 của các phố cổ. Đây là tháp nước Hàng Đậu các bạn nha. Tháp nước có dung tích là 1.250 mét khối và được xây dựng năm 1894 do công ty của Pháp xây dựng các bạn nhé. Tháp nước này thì có cả trước ở cầu Long Biên từ rất lâu rồi, hơn 130 năm rồi. Tháp nước thì hiện tại thì không mở cửa cho người tham quan vào, nên là mình không vào bên trong quay cho các bạn xem được nha. Mình chỉ quay được ở bên ngoài thôi. Tháp thì gồm có 3 tầng và cửa vào của tháp đây là cửa sắt sơn màu xanh đặc trưng của kiến trúc Pháp các bạn nhé. Được xây dựng từ thời Pháp thuộc nên tháp nước Hàng Đậu mang trên mình kiến trúc cổ điển, tinh tế của châu Âu. Tòa tháp nước kết hợp với những hàng cây xanh và nét đẹp đặc trưng của những con phố cổ. Tất cả tạo nên một khung cảnh vô cùng sang trọng, cổ kính, khó Xung nơi quanh nào tháp thì có có được. lắp các đèn chiếu sáng đó các bạn nhé. Và đặc biệt là tháp thì được xây bằng đây là những viên đá xanh đó. Tháp có hình trụ tròn, toàn bộ phần vỏ tháp được xây bằng đá xanh kiên Những cố. ô cửa sổ ở tầng 1 thì đã được bịt kín lại để tránh cho mọi người dân vứt rác vào trong này ấy các bạn. Còn tầng 2, tầng 3 thì các ô cửa vẫn để thoáng, để trống như vậy nhá. Trước khi tháp nước Hàng Đậu được xây dựng, người Hà Nội chỉ chủ yếu dùng nước giếng đào hoặc nước từ các ao hồ. Những năm 1894, nhiều đợt dịch bệnh lớn liên quan đến ô nhiễm nước đã xảy ra, làm ảnh hưởng tới rất nhiều người dân, trong đó có cả 12.000 quân sĩ Pháp. Giống như là một pháo đài ấy các bạn. Giống như một lô cốt ấy. Do đó, thực dân Pháp đã thành lập một ủy ban khảo sát các nguồn nước và quyết định xây dựng nhà máy nước sạch, dự án xây dựng tháp nước. Những công trình gì của ngày Pháp xây từ ngày xưa mà còn lại đến bây giờ thì đều là chắc chắn và kiến trúc đều rất đẹp các bạn nhé. Cùng với những công trình điện nước khác của thành phố đều được xây dựng chủ yếu để phục vụ cho thực dân và binh lính Pháp, còn người dân thì bị hạn chế. Kể từ khi được xây dựng, tháp nước Hàng Đậu được coi là công trình đầu tiên đánh dấu sự thay đổi bộ mặt của thành phố Hà Nội. Tháp nước Hàng Đậu này là ngày xưa xây cùng với lại tháp nước Đồn Thủy các bạn nhé. Và nhà máy nước Yên Phụ, cả ba công trình này nằm trong cùng một hệ thống cung cấp nước sạch đầu tiên do thực dân Pháp xây dựng tại Hà Nội. Việc xây dựng hệ thống này được thực dân Pháp tiến hành nhằm giải quyết nhu cầu nước sinh hoạt và vệ sinh, đặc biệt sau đợt bùng phát dịch bệnh nghiêm trọng ảnh hưởng tới binh lính và người dân tại Hà Nội. Tháp nước Hàng Đậu có thiết kế giống như một pháo đài kiên cố cao 3 tầng, với phần thân là hình trụ tròn và mái tôn hình chóp nón. Trong đó, đường kính phần thân tháp nước dài 19 m và cao 21 m. Qua biến đổi của thời gian rồi chiến tranh tàn phá nhưng mà tháp nước vẫn đứng vững, hiên ngang. Xung quanh tháp được bao quanh bởi bức tường đá đục 54 ô cửa hẹp và cao như lỗ châu mai. Bên ngoài tường cũng có những hình khối hình vòm cung và các họa tiết trang trí sắt uốn để tạo cảm giác mềm mại hơn. Thời gian có thể đổi thay nhưng mà tháp nước thì vẫn vậy. Từ năm 1960, chính quyền Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa đã quyết định nâng cấp nhà máy nước Yên Phụ và thay thế công nghệ truyền dẫn nước sạch. Do đó, tháp nước Hàng Đậu không được sử dụng và bị bỏ hoang một thời gian dài. Thậm chí, tháp nước còn có thời gian từng bị đe dọa tháo dỡ để xây dựng các công trình phúc lợi khác vì vị trí đắc địa của nó. Trong nhiều năm, xung quanh chân tháp là những kiosk buôn bán và phải đến năm 2003 mới được trả về cảnh quan ban đầu. Ở tháp nước này có rất đông các bạn đến chụp hình ấy các bạn. Vì khung cảnh giống như là kiểu ở trời Âu ấy, đặc biệt là vào những cái mùa mà cây thay lá ấy, thì những lá vàng, thảm lá vàng tạo nên một background chụp ảnh rất là đẹp các bạn nhé. Nên là đây rất là đông các bạn nữ, các nàng thơ đến đây để chụp ảnh nhé. Hơn nữa là tháp nước Hàng Đậu này cũng rất gần với phố Phan Đình Phùng ấy. Bên kia là phố Phan Đình Phùng, cho nên là rất đông các bạn đi sang bên này để chụp ảnh. Vào tháng 4 năm 2010, nhân dịp đại lễ 1000 năm Thăng Long Hà Nội, tòa tháp được cải tạo toàn diện. Ngoài việc lắp đặt đèn hát chiếu sáng ở mặt đất, bóc lớp vữa cũ và chát lớp mới, lợp lại mái tôn, đục bỏ các lớp gạch hỏng và thay vỉa hè. Tháp nước còn được lắp đặt thêm trạm điện và hệ thống chiếu sáng, và đến năm 2023, tháp nước Hàng Đậu được tu sửa một lần nữa để trở thành không gian nghệ thuật. Thật sự là những công trình mà kiến trúc của Pháp ấy mình rất ấn tượng, bởi vì kiến trúc Pháp
đẹp và thể hiện cái sự tinh tế ấy các bạn. Mặc dù thân tháp hình trụ tròn như vậy nhưng mà nhìn tổng thể thì lại rất là mềm mại các bạn nhé. Do có cấu trúc kiên cố giống một lô cốt nên khiến người dân nhầm lẫn và gọi đây là bốt hàng đậu, nhưng thực dân Pháp gọi là đài đầu. Thân của tháp thì hình trụ và mái thì hình chóp nón các bạn nhé. 17 ô cửa ở tầng 1 đã xây kín lại để ngăn ngừa việc vứt rác bừa bãi vào bên trong. Trên đỉnh của tòa tháp này, tức là tầng thứ 3 sẽ để két nước các bạn nhé. Còn tầng thứ 2, tầng 1 thì sẽ là những cái đường ống dẫn nước xuống bên dưới để phục vụ cho binh lính Pháp ngày xưa đóng ở trong thành phố Hà Nội. Tháp nước cổ này nằm ngay đoạn đầu của thành phố, rất thuận tiện để thực hiện chức năng của nó là rót nước vào nơi đóng quân trong kinh thành Thăng Long. Tháp thì vẫn còn gắn cái biển của ngày đầu xây dựng của tháp đây các bạn. Phần cổng ra vào được lắp đặt 2 cánh cửa theo phong cách bài trí đặc trưng của các công trình ở Pháp khi đó, như những công trình kiến trúc thời Pháp thuộc ở Hà Nội. Nơi đây mang một vẻ đẹp in đậm dấu ấn phương Tây, các vòm cửa hình vòng cung, những đường diềm phân tầng nối liền thành một dải lụa bao quanh tòa tháp đã tăng tính thẩm mỹ, xóa mờ đi cảm giác nặng nề do đá và xi măng tạo nên. Bốt hàng đậu khi về đêm lại là một khung cảnh khác khi màn đêm kéo đến. Bên ngoài không gian ở bên ngoài của tháp nước cũng rất rộng các bạn nhá, vì ở đây chỗ này là thuộc ngã 6 của các tuyến đường ấy giao nhau nên là rất là đông đúc nhộn nhịp. Bên ngoài của chân tháp nước này thì có lát gạch rất là sạch sẽ nhá, nên là các bạn có thể để xe ở trên đây vỉa hè kiểu này các bạn, xong rồi các bạn có thể để xuống đây chụp ảnh nhá. Vì tháp nước không mở cửa nên mình chỉ chụp ảnh được ở xung quanh bên ngoài thôi mình chỉ chụp ảnh được xung quanh bên ngoài thôi và tham quan tháp nước, chụp cho mình những bức ảnh đẹp nhất. Thì bên kia là phố Phan Đình Phùng rồi nên là các bạn có thể sang phố Phan Đình Phùng, và đây là vườn hoa Vạn Xuân này, nên là các bạn có thể đi bộ sang bên vườn hoa Vạn Xuân rồi sang phố Phan Đình Phùng chụp ảnh nhé. Những ngọn đèn đường cùng dòng xe qua lại tấp nập chiếu lên những bức tường đá một mảng màu huyền ảo. Tháp nước này là một vị trí rất là đắc địa, giao nhau của 6 tuyến đường luôn, ngã 6 luôn các bạn, nên là rất là đẹp luôn. Nếu bạn đang tìm kiếm một địa điểm check-in Hà Nội đẹp và độc đáo thì bốt hàng đậu là nơi tín đồ sống ảo không thể bỏ lỡ. Không biết tên là gì nhưng mà đến mùa thay lá sẽ là có lá vàng rực luôn các bạn nhé, giống như là bối cảnh ở bên Hàn Quốc. Nên là các bạn mà đến đây vào đúng cái mùa thay lá, mình nghe nói là đúng mùa thay lá vào khoảng cuối tháng 3 các bạn ạ. Nếu các bạn mà đến đây vào đúng cái mùa đó thì chụp ảnh sẽ rất là đẹp. Toàn bộ những cây này sẽ phủ một màu vàng hết các bạn nhé. Nếu mà các bạn đã đến đây thì từ đây qua phố Phan Đình Phùng rất là gần, các bạn nên kết hợp cả hai nơi các bạn nhé. Chụp ảnh cả Phan Đình Phùng, cả bốt hàng đậu luôn nhá. Cuối tháng 3 là thời điểm giao mùa, khung cảnh tại nơi đây vô cùng ấn tượng. Khoảng thời gian này, những cây lộc vừng đỏ bắt đầu thay lá, những chiếc lá vàng rực rỡ càng tô điểm cho tháp nước như một bức tranh lãng mạn và cổ kính. Có thể nói khung cảnh lãng mạn như trong phim Hàn Quốc của bốt hàng đậu đã trở thành nguồn cảm hứng cho nhiều nhiếp ảnh gia, những người đam mê nhiếp ảnh và những bạn trẻ thích sống ảo. Bốt hàng đậu này là đối diện với trụ sở công an của thành phố Hà Nội các bạn nhá. Nên là lúc nào cũng có công an làm 24/24 các bạn nhá. Vì là đối diện với trụ sở của công an thành phố Hà Nội, của quận Hoàn Kiếm luôn. Đây bên kia là trụ sở của công an kìa. Nên là lúc nào công an cũng ở đây các bạn nhá. Như công việc hàng ngày của các chú ấy vừa là giao đảm bảo giao thông và vừa là trông bốt hàng đậu luôn các bạn nhé. Bốt hàng đậu cách chợ Đồng Xuân chỉ 5 phút đi bộ. Đây cũng là địa điểm ẩm thực không thể bỏ qua. Nếu như là các bạn muốn đi được nhiều nơi thì các bạn đi xe xích lô sẽ được đi quanh các khu vực ở đây. Ở đây rất là đẹp các bạn nhé. Thật sự là nếu mà đến đây vào đúng cái mùa thay lá, khung cảnh như trời Âu luôn các bạn ạ. Rất là đẹp. Bởi vì vốn dĩ cái bốt hàng đậu này đã mang lại một cái kiến trúc cổ rồi ấy, mà bây giờ thêm kiểu như quang cảnh xung quanh là điểm nhấn vào ấy thì sẽ rất là đẹp. Tháp nước hàng đậu mang trong mình sự độc đáo của kiến trúc cổ xưa, đồng thời cũng là một trong những di tích văn hóa cổ nổi bật ở thủ đô Hà Nội. Dù thời gian có miệt mài trôi đi thì tháp nước này vẫn luôn đứng đó hiên ngang, là minh chứng rõ nhất cho tinh thần đấu tranh bất khuất của dân tộc Việt Nam. Tháp nước đã không còn chức năng cấp nước cho người dân, thế nhưng bốt hàng đậu vẫn còn tồn tại như một di tích lịch sử, một biểu tượng của sự độc lập, tự do và giải phóng. Tháp nước hàng đậu sẽ mãi được ghi nhớ trong trái tim người dân Hà Nội như một ký ức về một thời đã qua, một thời khó khăn nhưng vô cùng rực rỡ và đầy hy vọng.
Ngày nay, tháp nước Hàng Đậu không còn sử dụng cho mục đích chứa và phân phối nước. Tuy nhiên, công trình như một biểu tượng của sự trường tồn, nó gợi nhắc cho người dân và du khách về một Hà Nội vừa cổ kính vừa hiện đại. Tháp nước Hàng Đậu vì thế không chỉ đơn thuần là một công trình cấp nước cũ mà còn là biểu tượng của lịch sử, kiến trúc, là ký ức đô thị sống động và là niềm tự hào của người Hà Nội suốt hơn 130 năm qua. Các bạn nhớ đăng ký kênh, like và share để nhận được những video mới nhất của mình nha. Xin chào tất cả các bạn.